Tập 1. Tiếng ve trong tai. Bà Lâm, một phụ nữ 70 tuổi, sống trong một căn nhà nhỏ nép mình cuối con ngõ yên tĩnh. Đối với bà, sự tĩnh lặng không phải là trống rỗng, mà là một bản nhạc êm dịu được dệt nên từ tiếng chim hót buổi sớm, tiếng lá xào xạc trong vườn và tiếng lật dở của những trang sách cũ. Mỗi sớm mai, niềm vui lớn nhất của bà là chăm sóc khu vườn nhỏ. Bà thuộc tên từng cái cây, hiểu ý từng nụ hoa. Khu vườn là người bạn tâm giao, nơi bà gửi gắm những tâm sự thầm lặng và tìm thấy sự bình yên. Nhưng rồi một ngày, một vị khách không mời đã đến. Một âm thanh lạ, cao và mảnh như tiếng ve sầu, bắt đầu ngân lên trong tai bà. Lúc đầu, bà nghĩ đó là tiếng ve thật từ ngoài vườn vọng vào. Bà đi khắp vườn, nhìn lên những vòm lá xanh nhưng không thấy chú ve nào. Quay vào nhà, đóng kín cửa lại, tiếng ve vẫn râm ran không dứt. Bà nhận ra, dàn đồng ca ấy không ở ngoài kia, mà ở ngay trong đầu mình. Chắc là do tuổi già thôi, bà tự nhủ và cố gắng lờ nó đi. Nhưng tiếng ve không phải là một vị khách dễ tính. Nó ở lại, ngày càng lớn hơn, như một dàn nhạc giao hưởng chỉ có một nốt duy nhất, tra tấn bà không ngừng nghỉ. Những đêm dài trở thành cực hình. Sự tĩnh lặng của màn đêm không còn là người bạn hiền hòa nữa. Nó trở thành một sân khấu khổng lồ, làm nổi bật tiếng ve đến mức chói tai. Bà trằn trọc, đếm cừu, đếm sao, nhưng không sao ngủ được. Thiếu ngủ khiến bà mệt mỏi. Khi cô Mai hàng xóm sang cho bà nải chuối, bà cứ phải hỏi đi hỏi lại. Cô nói gì cơ? Tiếng ve át cả tiếng người, khiến bà cảm thấy mình như đang ở sau một bức tường kính. Cô Mai lo lắng hỏi, bác dạo này yếu đi hay sao ạ? Bà Lâm chỉ cười trừ, xua tay. Không sao, do tuổi già nên tai hơi ngẫy ngãng thôi cháu ạ. Bà không muốn phiền hà đến ai. Sự mệt mỏi và tiếng ồn triền miên bắt đầu ảnh hưởng đến trí nhớ của bà. Có lần, bà loay hoay đi tìm cặp kính khắp nhà, để rồi phát hiện ra nó đang nằm ngay ngắn trên đầu mình. Bà bật cười, nhưng nụ cười sao thấy đắng ngắt. Một buổi chiều, bà gọi điện cho con gái. Nghe giọng con gái ríu rít ở đầu dây bên kia, bà cố nén tiếng thở dài. Mẹ vẫn khỏe, con đừng lo, cứ chăm sóc gia đình cho tốt là mẹ vui rồi. Cúp máy, bà ngồi một mình trong căn phòng tĩnh lặng. Sự cô đơn ập đến, còn đáng sợ hơn cả tiếng ve trong tai. Bà cảm thấy mình bị bỏ lại, bị giam cầm trong chính thế giới của mình. Tiếng ve bây giờ không còn là một âm thanh đơn điệu nữa, nó như một cơn bão ve sầu không bao giờ dứt, cuốn bà vào vòng xoáy của sự mệt mỏi và tuyệt vọng. Mình có thể chịu đựng được bao lâu nữa? Bà tự hỏi. Bà bắt đầu sợ những khoảnh khắc yên tĩnh. Bà bật tivi to hơn, mở đài phát thanh suốt ngày, chỉ để những âm thanh bên ngoài có thể lấn át đi tiếng ồn bên trong. Nhưng đó chỉ là một giải pháp tạm bợ. Một buổi sáng, khi đang tưới cây trong vườn như thường lệ, một cơn chóng mặt đột ngột ập đến. Thế giới xung quanh bà chao đảo, bà loạng choạng, bình tưới rơi khỏi tay, nước đổ lênh láng trên mặt đất. Cô Mai đang phơi đồ ở sân nhà bên cạnh, thấy vậy vội vàng chạy sang. Bác Lâm, bác có sao không ạ? Cô hốt hoảng kêu lên, vội đỡ lấy bà. Cô Mai dìu bà vào nhà, rót cho bà một ly trà gừng ấm. Nhìn gương mặt xanh xao của bà Lâm, cô nhẹ nhàng nói, bác ạ, bác không thể thế này mãi được, bác phải đi khám bệnh thôi. Lời nói chân thành của cô hàng xóm như một tiếng chuông cảnh tỉnh. Bà Lâm nhận ra mình đã quá cố chấp, bà không thể tiếp tục chiến đấu một mình trong im lặng được nữa. Đêm đó, lần đầu tiên sau nhiều ngày, bà không còn cảm thấy cô độc. Sự quan tâm của người khác đã thắp lên trong bà một tia hy vọng nhỏ nhoi. Bà quyết định, sáng mai, bà sẽ gọi cho con gái. Sáng hôm sau, bà cầm điện thoại lên, ngón tay run run bấm số. Khi nghe tiếng, alo mẹ à, quen thuộc của con gái, bà hít một hơi thật sâu. Lan à, giọng bà khàn đi, cuối tuần này, con đưa mẹ đi khám bệnh nhé. Mẹ không ổn. Đó là lần đầu tiên bà thừa nhận sự yếu đuối của mình, và cũng là lần đầu tiên bà cảm thấy nhẹ nhõm. Ở đầu dây bên kia, Lan, con gái bà, sững sờ rồi giọng đầy lo lắng. Mẹ bị sao ạ? Con sẽ về ngay bây giờ. Tình yêu thương trong giọng nói của con gái như dòng nước ấm xoa dịu tâm hồn bà. Chiều hôm đó, Lan vội vã trở về, nhìn thấy mẹ gầy rộc đi, cô không cầm được nước mắt. Cô ôm chầm lấy mẹ, cái ôm thật chặt và ấm áp. Bà Lâm dựa vào vai con gái, cảm nhận được sự an toàn và che chở. Tiếng ve trong tai dường như nhỏ lại, bị át đi bởi nhịp đập của hai trái tim. Ngày hôm sau, Lan đưa mẹ đến bệnh viện. Ngồi trong phòng chờ, bà Lâm nắm chặt tay con gái. Bà vẫn sợ, nhưng bà biết mình không còn một mình trên hành trình này nữa.
Bác sĩ chẩn đoán bà bị chứng ù tai do tuổi tác và căng thẳng. Hành trình chữa trị sẽ còn dài, nhưng khi bước ra khỏi phòng khám, bà Lâm nhìn thấy ánh nắng rực rỡ bên ngoài. Đó là ánh nắng của hy vọng, của một sự khởi đầu mới, để tìm lại sự yên tĩnh đã mất. Tập 2. Hành trình tìm lại sự yên tĩnh. Bác sĩ giải thích cặn kẽ. Chứng ù tai của bác, y học gọi là tinnitus, nó không phải là một bệnh, mà là một triệu chứng. Hãy tưởng tượng hệ thống thính giác của chúng ta như một dàn nhạc. Khi một vài nhạc công, tế bào lông trong tai, về hưu do tuổi tác, bộ não, vị nhạc trưởng khó tính, không chấp nhận sự im lặng đó, và tự mình tạo ra âm thanh để lấp vào khoảng trống. Lan ghi chép cẩn thận vào một cuốn sổ nhỏ. Cô hỏi, vậy có thuốc nào chữa dứt điểm được không thưa bác sĩ? Vị bác sĩ lắc đầu. Rất tiếc là chưa có. Chúng ta có thể dùng một số loại thuốc hỗ trợ tuần hoàn máu não và vitamin để cải thiện, nhưng quan trọng nhất là tinh thần và cách chúng ta chung sống phẩy với nó. Ra về, bà Lâm được kê một túi thuốc. Mỗi ngày, bà uống thuốc đều đặn với một niềm hy vọng mong manh. Bà lắng nghe, cố tìm một sự thay đổi, dù là nhỏ nhất trong bản giao hưởng của bầy ve, nhưng chúng vẫn ở đó, trung thành và dai dẳng. Nhiều tuần trôi qua, sự thất vọng dần thay thế cho hy vọng. Bà Lâm trở nên ít nói hơn. Cả những lúc Lan gọi điện về, bà cũng chỉ đáp qua loa. Mẹ vẫn vậy. Bà sợ rằng nỗi buồn của mình sẽ trở thành gánh nặng cho con. Lan cảm nhận được sự thay đổi của mẹ. Cô quyết định tìm một hướng đi khác. Nghe lời mách của một người bạn, cô đưa mẹ đến gặp một vị lương y nổi tiếng về châm cứu. Vị lương y già, tóc bạc phơ, bắt mạch cho bà Lâm. Ông nói, theo đông y, tai có quan hệ mật thiết với tạng thận. Thận khai khiếu ra tai, thận tinh suy giảm thì tai ù, tai điếc. Lão phu sẽ thử châm cứu để bổ thận, an thần cho bác. Bà Lâm nằm trên giường bệnh, những cây kim bạc nhỏ được châm vào các huyệt đạo quanh tai và trên người bà. Bà cảm thấy một luồng khí ấm lan tỏa, và lạ thay, tiếng ve dường như nhỏ lại một chút, như thể chúng đang lắng nghe. Sau mỗi buổi châm cứu, bà cảm thấy dễ ngủ hơn, nhưng hiệu quả không kéo dài. Chỉ 1-2 ngày sau, dàn ve lại tấu lên bản nhạc quen thuộc, hành trình lại quay về vạch xuất phát. Hay là mình thử các bài thuốc dân gian xem sao mẹ? Lan không bỏ cuộc. Cô tìm tòi, sắc cho mẹ đủ các loại lá cây được cho là có thể chữa ù tai: lá cối xay, lá dâu tằm, câu kỳ tử. Căn bếp nhỏ của bà Lâm ngập trong mùi thuốc bắc. Bà kiên nhẫn uống những bát thuốc đắng ngắt mà con gái đưa, bởi trong vị đắng đó có vị ngọt của tình yêu thương. Dù vậy, tiếng ve vẫn không hề biến mất. Một buổi tối, khi chỉ có hai mẹ con, bà Lâm bật khóc. Mẹ xin lỗi, Lan à, mẹ đã trở thành gánh nặng của con rồi. Bà cảm thấy bất lực và tội lỗi. Lan ôm chầm lấy mẹ, nước mắt cũng lưng tròng. Mẹ nói gì vậy? Mẹ là mẹ của con không thấy phiền, con chỉ thấy thương mẹ thôi. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua mẹ nhé. Cái ôm của con gái đã tiếp thêm sức mạnh cho bà Lâm. Nhưng cũng chính đêm đó, Lan nhận ra một điều. Có lẽ họ đã sai khi cứ mãi đi tìm một phép màu chữa khỏi bệnh. Có lẽ họ cần tìm một cách để sống chung với nó. Lan lại bắt đầu tìm hiểu, nhưng lần này, từ khóa của cô đã khác. Không phải là chữa ù tai, mà là quản lý chứng ù tai, liệu pháp âm thanh. Cô đọc về một khái niệm gọi là làm giàu môi trường âm thanh. Cô giải thích cho mẹ. Mẹ ơi, bộ não của mình ghét sự im lặng. Khi quá yên tĩnh, nó sẽ tập trung vào tiếng ve. Nguyên tắc là chúng ta phải cho não nghe những âm thanh khác, những âm thanh dễ chịu, để nó quên đi tiếng ve. Ngày hôm sau, Lan mang về một chiếc máy nhỏ. Nó có thể tạo ra nhiều loại âm thanh khác nhau: tiếng mưa rơi, tiếng sóng biển, tiếng suối chảy. Cô đặt nó cạnh giường ngủ của mẹ. Đêm đó, thay vì sự im lặng đáng sợ, căn phòng của bà Lâm được lấp đầy bởi tiếng mưa rơi rả rích. Tiếng ve không biến mất, nhưng nó hòa lẫn vào tiếng mưa, trở thành một phần của cơn mưa, không còn chói gắt và đơn độc nữa. Lần đầu tiên sau nhiều tháng, bà ngủ một giấc gần như trọn vẹn. Lan còn tải về điện thoại của mẹ những bản nhạc thiền, nhạc không lời êm dịu. Mỗi khi thấy mệt mỏi, mẹ hãy đeo tai nghe và nghe những bản nhạc này nhé, cô dặn dò. Bà Lâm bắt đầu một thói quen mới. Mỗi sáng, bà không vội ra vườn ngay. Bà ngồi bên cửa sổ, đeo tai nghe, nhắm mắt lại và tập hít thở sâu theo điệu nhạc. Bà học cách tập trung vào hơi thở thay vì tập trung vào tiếng ồn trong tai. Dần dần, bà nhận ra rằng khi bà càng cố gắng chống lại tiếng ve, nó càng trở nên lớn hơn. Nhưng khi bà chấp nhận sự tồn tại của nó, coi nó như một phần của mình, nó lại trở nên nhỏ bé lại. Bà quay trở lại với những niềm vui nhỏ bé của mình. Bà lại chăm sóc khu vườn, đọc những cuốn sách cũ. Thỉnh thoảng, tiếng ve vẫn réo rắt,
Nhưng bà không còn hoảng sợ nữa, bà chỉ mỉm cười và tự nhủ, chào nhé. Những người bạn ồn ào. Cô Mai hàng xóm ngạc nhiên khi thấy sự thay đổi của bà. Dạo này trông bác tươi tỉnh và khỏe ra nhiều quá. Bà Lâm cười, nụ cười rạng rỡ. Ấy là nhờ có con gái tôi, và nhờ tôi đã tìm được cách làm bạn với tiếng ồn trong đầu mình, cô ạ. Một buổi chiều, Lan về thăm mẹ. Cô thấy mẹ đang ngồi trong vườn, không đeo tai nghe, chỉ lặng lẽ ngắm hoàng hôn. Mẹ không nghe nhạc à? Lan hỏi. Bà Lâm quay lại nhìn con gái, ánh mắt lấp lánh. Không con ạ, hôm nay mẹ muốn nghe bản nhạc của khu vườn. Có tiếng gió, tiếng lá, tiếng chim và cả tiếng ve nữa. Chúng hòa vào nhau, cũng hay đấy chứ. Bà đã không tìm thấy sự im lặng tuyệt đối mà bà từng khao khát. Thay vào đó, bà đã tìm thấy một sự bình yên mới, một sự bình yên sâu sắc hơn, được tạo nên từ sự chấp nhận và tình yêu thương. Hành trình vẫn tiếp diễn, nhưng giờ đây, bà không còn bước đi trong sợ hãi nữa.